Đi về phải kêu giao thông huyện lên. Đi được thì giải quyết mẹ đánh việc gì. Cây to ri vậy. Thiệp cả cái xe gỗ mà làm đổ ri có vậy. Mày chưa về nhà. Dạ, nhà đi đắt đỏ chưa vô nữa ấy. Nhà em ở đây đỏ chân. Hiệp. Đất cô trong đường cây khoảng cỡ 10 cân gì đó. Ở chỗ này. Đường là đông đất chứ qua ở Myanmar. Hiệp. Đường là thành phố đất. Thì nói gì? Em